Tôi không chắc là trong rồi mừng Còn nâng cao thu nhập vậy cô chưa? Cho không dùng qua các phòng vườn vàng như sau. 10 năm vâng ạ. Học kế hoạch ở đây đi phát triển tốt, hơn 10 mét đường vít. Rồi bắt tên bắt bao nhiêu tập? Ngon với em ăn thì ăn thôi. Anh làm gì mới tới mà quạo quọ vậy?